thanh niên cướp biển này rất yêu quý con mèo của anh ta. Con mèo, mặc dù nó là chó nhưng anh đặt tên nó là mèo. Vì sao ư? Vì anh thích. Hàng ngày anh cùng mèo vui đùa trên bãi biển, rồi bỗng một ngày, mèo nói với anh: "Ê Sen, ta nghe nói Hải đang có hải cẩu trắng, mày đi bắt cho ta đi." "Mày nghe ai nói vậy, làm gì có." "Thôi xong, không hiểu nó nghe đâu, kiểu này lại phải phơi nắng ngoài hải đăng rồi." "Mày đừng lừa tao, đi bắt cho tao đi, nó cùng màu trắng với tao, tao thích chơi với nó." "Thôi được rồi, vậy mày đứng bờ biển đi, tao ra hải đăng bắt cho." "Ok, mày đi đi, tao không biết bơi, khi nào game cập nhật thú cưng biết bơi tao đi theo mày." Phận làm Sen không dám cãi lời, thanh niên cướp biển bơi ra hải đăng, làm Sen khổ quá mà. Câu thử góc này vậy. Không ổn lắm, lên cá mập rồi, đi câu góc khác vậy. Lên hẳn hai con lận. Trời tối thanh niên cướp biển còn ra thuyền câu. Lại là cương ngu, thôi đi về không boss nó đợi. Đây, tao bắt được rồi đây, tối rồi, đi về thôi mèo. Ui, Sen mày giỏi quá, đi về thôi. Tao cảm ơn mày nha Sen. Everybody put your hands in the